Xin chào bạn, chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa bồ công anh. Mẫu hoa này thì tất cả mọi người đều rất là thích, tại vì cái ý nghĩa của hoa này rất là đẹp. Thì để hoàn thành được cái mẫu hoa bồ công anh này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, chuẩn bị cho mình là tổng 3 màu len nha. Bồ công anh thì sẽ có màu vàng và màu trắng. Thì nguyên liệu chính của chúng ta là màu trắng tinh này, của len miêu của tông mát đen loại 50g, mã màu xanh lá, cuối nhụy nó là màu vàng tươi. Nguyên liệu của chúng ta đơn giản như vậy thôi. Và kim móc các bạn sẽ chuẩn bị kim tương ứng với sợi len, mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một cái kẽm mà để chúng ta vừa nẹp lá vừa làm thân luôn. Đây là kẽm 24 ha. Các bạn chuẩn bị cái kẽm này thôi là được, là chúng ta có thể hoàn thành được cái mẫu hoa bồ công anh cực kỳ đơn giản này rồi. Thì toàn bộ những nguyên liệu mình vừa giới thiệu mình đều có bán ở shop. Các bạn muốn ủng hộ cho mình bằng cách là mở vào bài mô tả, mình có để cái link Shopee, Lazada và TikTok ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link để chọn mua đúng cái mã màu len này và những cái nguyên liệu mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái mẫu bồ công anh rất là xinh này nha. Rồi cùng vào phần bài học phế liệu thôi nào. Trước tiên các bạn lấy cái sợi len màu vàng, chúng ta móc phần nhụy hoa trước nha. Rồi, tạo cho mình một vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong cái vòng tròn này một đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4 đơn, 5 đơn. Xong 5 mũi đơn, chúng ta sẽ kéo chặt cái sợi len ngắn này lại nè. Rồi móc một mũi dời vào ngay cái mũi đơn đầu tiên này. Đây, chúng ta kéo lên qua. Xong rồi lên hàng thứ hai, móc lên một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên này, các bạn móc vào đây 2 mũi đơn chung một chân móc. Đồng thời kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc luôn. Đó, các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc là 2 mũi đơn. 2 mũi đơn chung một chân các bạn ha. Thì kết thúc xong hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 10 chân móc. Sau 10 chân móc rồi thì các bạn sẽ để cái phần len thuận nó lên trên nó này. Đây, nó lên trên như vậy. Rồi xong chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Đó. Móc xong thì phải tạo cái điểm như vậy nó mới đẹp các bạn. Xong rồi mình sẽ cắt len. Cái phần nhụy nó ít mà nó đơn giản vậy thôi các bạn. Rồi cho cái sợi len mình vừa cắt đó xuống ngay tại cái chân móc đó luôn, kéo sát xuống luôn các bạn nha. Đó là mình được một cái phần nhụy bé xíu xíu nhưng mà rất là cưng. Ở cái phần đài này công thức nó cũng tương tự như phần nhụy nhưng sẽ có khác một chút xíu. Đầu tiên chúng ta cũng tạo một vòng tròn ma thuật và móc vào trong vòng tròn ma thuật này 5 mũi đơn. Khi chúng ta móc xong 5 mũi đơn thì mình cũng kết hàng giống như tương tự bên phần nhụy vậy nha các bạn. Rồi móc một mũi dời
vào chân móc đầu tiên này thì mình kết hàng lại. Rồi là xong hàng đầu tiên. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc một mũi móc xích. Chân đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình vào đây là 2 mũi đơn vào chung một chân móc, tương tự như phần nhụy. Rồi móc đều là mỗi chân móc là 2 mũi đơn nhé. Rồi tổng hàng thứ hai mình cũng có là 10 chân móc. Xong rồi mình bẻ cái phần len thuận này lên nè, và chúng ta mới kết hàng nha. Để lên thì kết hàng nó mới đẹp. Rồi bắt đầu lên hàng thứ ba, móc một mũi móc xích. Ở cái chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng. Cái phần đài này chúng ta cũng móc chặt tay để cái phần đài nó lên các bạn nhé. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là 10 mũi đơn. Rồi chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này để kết thúc kiểu qua luôn. Rồi mình đã xong cái phần đài. Chúng ta cắt len và rút cái sợi len vừa cắt ra này. Rồi cho cái sợi len đó đi xuống cái chân móc, tại cái chân móc đó luôn các bạn. Kéo sợi len xuống, xít, đẩy hết xuống giống như phần đài đó các bạn, giống như phần nhụy cũng vậy đó. Đẩy hết cái sợi len thường vô thì cái phần đài nó sẽ có cái độ lên như thế này, rất là cưng nè. Đó thì cái nhụy với cái đài nó chỉ khác nhau ở một hàng móc thôi, và nó sẽ có cái độ lên như thế này thì nó mới đẹp nha các bạn. Bắt đầu chúng ta móc tới phần chiếc lá nha. Chiếc lá thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len màu xanh, kẽm nẹp lá. Thì bắt đầu chúng ta móc phần lá, tạo cho mình một nút thắt trước, siết chặt lại, rồi móc lên 16 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Xong 16 mũi móc xích, mình sẽ chuẩn bị một cái đoạn kẽm nẹp lá để chúng ta nẹp vào trong phần mũi móc nha. Rồi chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi đơn và đưa cái sợi len vòng qua cái phần kẽm này, móc lên, rồi cho cái kẽm nó nằm dưới cái phần sợi len của mình nha, bị cong đoạn kẽm lại cho nó khỏi bị tuột trong quá trình mình móc. Rồi đến chân thứ hai chúng ta sẽ móc mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo là chúng ta sẽ móc mũi kép. Các bạn sẽ thực hiện 5 mũi kép liên tiếp ở 5 chân móc. Hai kép nè, 3 4 5. Rồi xong 5 mũi kép, bắt đầu chúng ta sẽ hạ xuống từ từ tới mũi nửa kép. Các bạn sẽ thực hiện liên tiếp 3 mũi nửa kép ở 3 chân móc nữa. Đây, mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai, mũi nửa kép
thứ 3. Rồi, xong 3 mũi nửa kép nha. Rồi chúng ta sẽ thực hiện liên tiếp 4 mũi đơn ở 4 chân móc. Mũi đơn đầu tiên. 1 2 3 4. Đó, xong 4 mũi đơn liên tiếp rồi, còn lại một cái chân cuối cùng này thì chúng ta sẽ móc vào đây. 1 mũi đơn. Rồi, lên 1 mũi móc xích. Móc xuống tại cái chân đó luôn các bạn, 1 mũi đơn. Tức là cái chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc 1 đơn, 1 CH, 1 đơn. Đó, các bạn sẽ móc ở cái chân cuối cùng này là 2 mũi nha, và chính giữa 2 mũi nó sẽ có 1 mũi móc xích ở giữa. Rồi chúng ta móc qua bên phần mép trái thì mình sẽ móc đối xứng bên phần mép phải ha. Thì chân đầu tiên là chúng ta sẽ móc 1 mũi đơn. Đó, thì các bạn sẽ móc liên tiếp là 4 mũi đơn ở 4 chân móc luôn. 1 đơn, 2 3 4. Xong 4 mũi đơn, chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp tới 3 mũi nửa kép. 1 nửa kép, 2 nửa kép, 3 nửa kép. Đó, mình sẽ móc đối xứng qua như vậy các bạn. Xong 3 mũi nửa kép rồi, chúng ta sẽ móc liên tiếp là 5 mũi kép. 1 2 3 4 5. Rồi, xong 5 mũi nửa kép. Xong 5 mũi kép sẽ đi các bạn. Xong rồi mình sẽ hạ xuống ở đây 1 mũi nửa kép. Chân cuối cùng là 1 mũi đơn. Rồi, cái sợi len nó đang ở phía trên đoạn kẽm, chúng ta sẽ vòng xuống phía dưới đoạn kẽm này. Rồi, móc 1 mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép trái này. Đó, xích. Bắt đầu lên hàng thứ 2, chúng ta sẽ móc lên 1 mũi móc xích. Rồi, chân đầu tiên móc 1 mũi đơn. Chân thứ 2 móc 1 mũi đơn. Chân thứ 3 chúng ta sẽ thực hiện một cụm 1 mũi đơn. Xong rồi lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích, 4 mũi móc xích. Xong rồi hạ xuống tại cái chân đó luôn. Chúng ta móc là đây 1 mũi đơn. Đó, tạo nên một cụm cái trái lá, nó có cái hình gân gân đó các bạn. Rồi, bắt đầu chúng ta thực hiện tiếp 2 mũi đơn liên tiếp ở 2 chân móc nữa. 1 đơn, 2 đơn. Rồi, mình lại thực hiện một cụm tạo đường gân của chữ lá tiếp nha. 1 đơn. Xong rồi móc lên 4 mũi móc xích nè. 1 2 3 4. Hạ xuống 1 đơn vào ngay cái chân móc cuối cùng này luôn. Chân móc tại chân móc đó luôn các bạn. Rồi, là mình đã tạo được 2 đường gân. Bắt đầu chúng ta lại móc tiếp 2 đơn nữa. 1 đơn, 2 đơn. Rồi, mình lại thực hiện tức một cụm đường gân nữa nha. Rồi, đường gân này nó sẽ nhỏ lại thì chúng ta chỉ cần móc là 1 2 3. 3 mũi móc xích. Xong rồi chúng ta lại móc xuống
vào tại cái chân đó một mũi đơn nữa. Rồi, xong rồi chúng ta lại cách 2 mũi đơn. Cứ cách 2 chân móc chúng ta lại tạo một cái cụm đường gân nha. Đường gân này nó giống như là mũi bông dâu với các bạn. Rồi, tiếp tục ở đây chúng ta lại làm một cụm nữa nè. 1 2 3. Xong rồi hạ xuống tại cái chân đó, chúng ta móc tiếp một mũi đơn vào. Rồi, để làm một cái đường mép lá chúng ta sẽ có tạo 4 cái đường gân nhấp nhô lên như vậy ha. Rồi, còn lại 3 chân cuối cùng đây chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn liên tiếp ở 3 chân móc. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Xong 3 mũi đơn rồi thì tới cái phần điểm nhọn của chiếc lá. Đây, cái phần nhọn của chiếc lá thì chúng ta sẽ móc tại cái chân nhọn này, sẽ có công thức như sau. Chân đầu tiên đây, đó, cái chân ở chính giữa điểm nhọn này nè các bạn. Móc vào đây cho mình là một mũi đơn. Xong rồi các bạn sẽ móc lên một xích, 2 xích. Quay lại đưa cái kim vào hai cái slen đang cộm này này các bạn. Đó. Để chúng ta tạo một mũi bông dâu với điểm nhọn cho chiếc lá. Đây, kéo lên qua. Rồi, và tại cái chân móc này luôn, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn nữa. Đó. Tức là cái chân cuối cùng này chúng ta sẽ có 2 đơn và 2 mũi xích tạo một mũi bông dâu và hạ xuống tại cái chân đó luôn. Rồi, bắt đầu qua mép bên trái thì mình móc tương tự như mép bên phải. Điểm nào tạo gân 3 xích, 3 xích, 4 xích, 4 xích thì chúng ta sẽ tạo đối xứng tương tự như vậy. Rồi, bắt đầu chúng ta quay qua bên mép trái thì 3 chân đầu tiên là 3 mũi đơn trước các bạn. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi mình sẽ thực hiện một cụm tạo đường gân nha. Thì cái tạo đường gân này nó sẽ đối xứng như mép bên phải. Đó là tức là chân đầu tiên là chúng ta sẽ tạo cụm là 3 mũi móc xích. Rồi hạ xuống tại cái chân đó một mũi đơn. Rồi đi liên tiếp cho mình thêm 2 xích nữa nha. Đó, các bạn khi các bạn quay cái chiếc lá ra thì cái gân bên này nó phải đối xứng như gân bên này thì các bạn mới móc đúng nha. Rồi tiếp tục đi thêm 2 mũi đơn liên tiếp ở 2 chân móc. Cứ một cái đường gân nó sẽ cách nhau là 2 mũi đơn. Rồi tạo cụm gân thứ hai này. Móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Tiếp tục vào tại cái chân đó luôn, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi, cách tiếp 2 đơn. 1 đơn, 2 đơn. Chúng ta thực hiện tiếp một cụm đường gân tiếp theo. Đường gân này là 4 xích nha. 1 2 3 4. Rồi, hạ vào chân móc đó luôn, một đơn. Cứ cái chỗ mà chúng ta lên cái phần gai của lá đó thì chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân. Rồi tiếp tục mình lại cắt 1 2. Rồi chúng ta thực hiện đến cái cụm cuối cùng. Cụm cuối cùng này 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích. Rồi hạ xuống mũi đơn vào ngay tại cái chân lên xích đấy luôn các bạn. Rồi còn lại ở đây là 2 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn. Xong rồi vòng cái sợi len xuống dưới đoạn kẽm nha. Móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Siết chặt và cắt lên. Rồi điều chỉnh hết toàn bộ cái chiếc lá của mình cho nó thẳng, gân nó đối xứng và giúp cho chiếc lá nó không có bị mo, nó bằng phẳng như vậy là các bạn đã móc thành công nha. Xong rồi xoắn cái đoạn kẽm cho mình chút xíu, rồi cho cái sợi len vô giữa, thế là chúng ta xong. Thì mình nói cái mẹo chút xíu để các bạn mà móc cái đường gân này cho nó đơn giản, nó không có lộn và nó cũng dễ nhớ nè.
Thì cái đường gân này, cái đường gân gai nhấp nhô của phần gai này thì các bạn cứ đơn giản là cách này, 2 đơn, 2 đơn, 2 đơn, 2 đơn, cách đều 2 đơn hết. Đó, cách đều 2 đơn, chỉ có cái góc cuối này là 3 đơn cho nó tạo cái độ nhọn thôi. Còn đây là 2 đơn hết tất cả. Rồi, thì cái cụm mà chúng ta tạo cái phần gai này thì 2 cụm dưới là chúng ta sẽ tạo cái gai lớn là 4 xích, 2 cái cụm nhỏ này là 3 xích. Rồi, quay bên này đối xứng á, thì cũng tương tự như vậy, cách 3 đơn nè. Rồi, còn 4 cái gai này, mỗi cái gai là cách nhau 2 đơn. 2 cái gai nhỏ ở trên là 3 xích, 2 cái gai lớn là 4 xích. Khi mình hiểu cái quy luật của chiếc lá này thì mình sẽ móc rất là nhanh. Chúng ta không cần phải nhớ công thức kỹ, chỉ cần nhớ cái mẹo của nó là 2, 2, 2, 2, 3 để chúng ta phân bổ cái phần gai này nó đối xứng với nhau là được đó các bạn. Đó, rồi thì các bạn sẽ hoàn thành thêm cho mình nhiều chiếc lá nữa để chúng ta tạo một cái chậu hoa. Nó sẽ có lá to, lá nhỏ, thì các bạn sẽ móc lỏng tay thì nó ra sẽ lá to như vậy, móc chặt tay thì nó ra sẽ phiên bản lá nhỏ chút xíu, để trong một cái chậu hoa chúng ta sẽ có phiên bản lá to, lá nhỏ, nhìn cho nó có cái sự tự nhiên của chậu hoa nha. Bây giờ các bạn sẽ chuẩn bị cái xì lin trắng để chúng ta làm phần bông hoa, là cái phần quan trọng nhất mà cũng rất là đơn giản. Rồi, thì mình học có 2 loại nha. Một loại đây là bông nở và một loại đây là bông búp. Thì chúng ta sẽ học phần bông nở trước. Rồi, đưa cái sợi len vô, chúng ta sẽ quấn là 3 ngón tay ha, trên 3 ngón tay. Đây, nếu các bạn mà ngón tay nhỏ thì là quấn 4 ngón tay, mà tay to thì quấn 3 ngón thôi. Rồi, cầm chặt cái sợi len này, chúng ta sẽ quấn quanh 3 ngón tay này 30 vòng cho mình. 2, 3, 4, 5, 6. Rồi xong 30 vòng nha. Chúng ta sẽ tháo hết các cái sợi len ra. Rồi, nắm chặt ở cái đoạn giữa đây. Chặt ở đoạn giữa rồi mình mới cắt len. Rồi, cắt len xong các bạn cắt thêm một đoạn len nữa để chúng ta cột ở cái điểm giữa này cho nó khỏi bung. Đây, lưu ý là chúng ta sẽ cầm chặt ở cái đoạn giữa này lại. Rồi, lấy cái sợi len mình vừa cắt trùng màu của bông hoa luôn. Rồi mình sẽ cột úp nó thật là chặt lại. Cái này là rất quan trọng cho nên các bạn phải cột cho thật là chắc nha. Nếu không là nó sẽ bị bung trong quá trình mình tạo hình cho cái bông hoa đó các bạn. Đó, siết thật chặt như vậy là chúng ta đã ra được một phần bông. Thì lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách trang trí làm sao cho nó xù. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn tiếp cái phần bông búp. Đó, thì bông búp này các bạn sẽ quấn tạo hình nó là 2 ngón tay thôi. 2 ngón tay nhỏ xíu như vậy thôi ha. Rồi, đây. Rồi, thì để 2 ngón tay vào thì các bạn cũng quấn cho mình là tạo hình là 30 vòng nha. Cũng tương tự như vậy, quấn tạo hình cho mình là 30 vòng. Rồi, xong 30 vòng thì mình tháo cái sợi len ra. Cũng cột tương tự giống như ở cái phần bông hoa vậy các bạn. Thì cái 30 vòng của cái phần bông búp này nó sẽ nhỏ xíu thôi. Đó. Rồi, các bạn cũng cột tương tự giống như phần bông vậy nha. Nó chỉ khác nhau là cái số ngón tay mình đưa vào để mình quấn á. Nếu các bạn muốn bông bự thì 4 ngón, bông vừa thì 3 ngón, và bông búp thì các bạn sẽ đưa 2 ngón tay. Đó, trong một chậu hoa thì các bạn sẽ làm nó có cái sự so le bông lớn và bông nhỏ như vậy đó các bạn ha. Rồi, thế này là xong phần hoa. Bắt đầu mình hướng dẫn các bạn cách đánh tưa và trang trí cho phần bông hoa nè. Bắt đầu chúng ta sẽ cắt rời hết các cái sợi len ra. Đó. Cắt hết 2 mặt luôn. Cắt tưa ra hết các bạn ha. Cắt cho đừng còn cái sợi nào nó dính đôi nữa. Đó, đó là cắt đều hết ra như vậy. Rồi, xong rồi các bạn sẽ có một thủ thuật như thế này. Rồi, là mình dùng chiếc lược để mình chải cái phần bông hoa này, hoặc các bạn có thể là dùng kim móc, kim khâu len gì, có thể là mình sẽ đánh cho cái phần len này nó tưa ra hết. Đó, thì tùy các bạn, các bạn dùng cái
sử dụng cái gì cũng được, miễn là các bạn đánh tưa hết tất cả các cái sợi len này ra nha. Tưa đều hết 4 góc luôn. Đó, cứ đánh hết tất cả các cái bông hoa này 4 mặt cho mình. Thật là tưa tơi hết từng cái sợi len nhí ra hết luôn các bạn nhé. Sau khi các bạn đánh tươi hết ra rồi thì các bạn sẽ điều chỉnh nè. Trong quá trình mình đánh sợi len nó tươi ra thì nó sẽ có xê dịch khúc ngắn, khúc dài. Thì các bạn sẽ điều chỉnh nó nằm ở giữa hết nha. Cái này là cái nhụy trọng tâm thì các bạn sẽ kéo đều các sợi len nó bằng nhau. Rồi, còn cái đoạn nào cái sợi len nó so le á thì chúng ta sẽ cắt gọn nó lại. Đó, cắt gọn đều 4 mặt hết luôn các bạn nha. Và cái bông này là có bông nở cho nên là chúng ta sẽ làm bẹp nó ra để mình trang trí cái nhụy vào. Còn cái bông búp là mình sẽ để chứ không có để bẹp nha. Đó, cắt đều 4 mặt hết như vậy cho mình, để chiếc bông của mình nó xòe tròn đều 4 mặt và nó tươi nhỏ ra như vậy đó các bạn. Còn ở phần bông búp á, thì các bạn sẽ cắt tưa hết đều các cái sợi len ra xong rồi ha, thì các bạn sẽ dùng tay để các bạn vò nè. Mình sẽ vò tròn như này á, mình sẽ vò tròn thì các cái sợi len của mình nó sẽ tự động nó tưa ra luôn. Đó, vò tròn nó tưa ra rồi thì khúc nào mà nó chưa tưa thì các bạn cũng sẽ dùng cái đồ mà để mình đánh cái sợi len cho nó tưa đó. Đó, thì các bạn cũng đánh đều ra như vậy. Xong rồi mình cắt tỉa cho nó gọn, nó đều tròn hết 4 mặt là được nha. Đó, có rất nhiều cách để chúng ta làm cho cái sợi len nó tưa ra. Mình làm cho bông nó tưa hết rồi thì chúng ta cũng cắt tỉa gọn lại một lần nữa. Cái lần cắt tỉa này là cái lần cuối cùng nha. Đó, nên các bạn sẽ tỉa hết tròn đều 4 mặt hết cho mình. Rồi, là chúng ta cũng xong cái phần bông búp. Phần bông búp với phần bông nở nó sẽ có cái kích thước to nhỏ như vậy. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ tới phần trang trí nha. Rồi, các bạn chuẩn bị cho mình cái phần bông nở, nhụy và đài để chúng ta sẽ bắt đầu trang trí phần bông hoa. Chuẩn bị một cái cây kẽm 24 kẽm cứng này các bạn. Rồi, chúng ta sẽ cho kẽm luồn vào trong cái phần nhụy này. Luồn vào trong phần bông hoa. Đây, mình sẽ cho 2 điểm nó cách xa nhau như vậy, nó cách xa nhau cỡ là 2 chân móc đó các bạn nha. Đó, cho kẽm vào cái giữa này. Rồi kéo xuống cái chỗ mà chúng ta cột cái sợi len đó các bạn. Rồi kéo sát xuống. Đó, thì nó sẽ giữ nè. Đó, nó sẽ giữ cái phần nhụy này nó nằm. Rồi kéo sát xuống thì nó sẽ không phần lỗ kẽm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ luồn cái phần đài vào. Đó, đâm cái phần kẽm này, đâm thẳng nó đây. Rồi đâm thẳng xuống cái phần đài nha các bạn. Rồi kéo cái phần đài lên. Xong rồi chúng ta sẽ dán trang trí cái phần đài này sát vào. Đây thì cách dán như sau. Các bạn sẽ cho keo nến đều hết xung quanh cái viền. Đây, xung quanh hết cái viền của cái phần đài nha. Đó, các bạn lưu ý là cho ít keo thôi, đừng cho nhiều quá nó sẽ bị lộ ra, nó tràn keo ra phía bên ngoài rất là xấu. Rồi cho đều keo hết. Rồi các bạn sẽ áp cái đài sát xuống. Áp cái đài sát xuống nhưng lưu ý là phải để cái đài nó lên như vậy ha. Rồi giữ chút xíu cho nó khô keo. Rồi sau khi khô keo xong đó thì luôn luôn giữ cho cái phần đài nó có cái độ lên. Bắt đầu tới cái phần nhụy nè. Đây, cái phần nhụy các bạn muốn dán đẹp là các bạn phải điều chỉnh cho cái nhụy là nó nhô lên như vậy trước, rồi mình dán nó mới xinh nha các bạn. Đó. Rồi bắt đầu cho một ít keo nến nó đi viền xung quanh cái phần nhụy này. Cái phần nhụy nó rất là bé, cho nên khi chúng ta cho keo chúng ta cho rất là ít. Đó, tráng đều cái nhụy thì thôi, chứ cho nhiều là nó sẽ bị tràn ra phần bông, nó không có xinh. Rồi canh đúng chính giữa để mình áp cái phần nhụy vô là được. Đấy, giữ chặt và luôn luôn giữ cho cái nhụy nó lên, chứ đừng có đè là cái nhụy nó bè xuống là nó xấu các bạn nha. Đó, giữ chút xíu khô keo là chúng ta đã xong cái phần bông hoa rồi. Đơn giản vậy thôi các bạn. Cái phần hoa này đẹp nhất là khi chúng ta đính cái nhụy vô. Tại vì hoa nở này sẽ có cái nhụy ở giữa đó các bạn. Đó, nhìn rất là xinh các bạn ha. Rồi, đây là phần bông nở. Còn đối với phần bông búp, các bạn cũng cho kẽm vô giữa luôn như thế này nha. Rồi, xong rồi cũng rút xuống và dán cái phần đài nó vào đây. Khi dán cái phần đài xong thì cái phần bông ở trên á,
Các bạn sẽ lấy tay các bạn vuốt hết cái phần bông này lên nè. Đó. Vuốt hết cái phần bông lên. Đó, giống như cái bông búp nó vừa mới nở ra, nó chưa có hé nhụy ra. Đó, các bạn sẽ vuốt hết lên, nó tạo thành một cái bông búp xinh lắm, nó không có cái phần nhụy bên trong. Đó, đơn giản vậy thôi các bạn ha. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ quấn cái phần thân kẽm nha, cho mình cái sợi len màu xanh. Rồi, để cái sợi len thừa này nó khoảng tầm là 4 cm ở cái đoạn dưới. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ giữ chặt nè, giữ chặt cái chỗ phần đài nè. Các bạn sẽ dùng tay giữ chặt và quấn đều quanh cái phần đài này 3 vòng cho mình trước. Đó, quấn sát kẽm và đài, xong rồi các bạn sẽ quấn xuống thôi. Giữ cái sợi len thừa đó để mình quấn xuống phía dưới, quấn cho nhanh và đều tay để cái phần kẽm này nó mướt, nó không có bị gồ ghề các bạn ha. Đó, các bạn cứ quấn đều như vậy hết cho mình xuống khoảng nửa thân kẽm, là cỡ tầm nó có chiều cao là 10 cm. Rồi mình sẽ kẹp cái phần lá và phần bông nở vào nha. Đó, các bạn cứ quấn nhanh đều như mình như vậy là cái phần kẽm nó rất là mướt nè các bạn. Đó, phần thân nó mướt như vậy thì cái hoa nhìn nó mới xinh. Rồi mình đã quấn cỡ tầm là 10 đến 15 cm tùy các bạn, sẽ phân bổ cái phần chiếc lá và phần bông hoa vô nha. Đó, cái phần bông hoa này mình quấn 10 cm thì cái phần bông búp này mình sẽ quấn cao hơn là 15 cm các bạn ha. Đó, tùy mình điều chỉnh cái độ cao. Rồi cái bông búp và cái bông nở nó sẽ có cái độ so le nha. Bông búp nó sẽ thấp hơn cái bông nở chút xíu. Đó, các bạn sẽ điều chỉnh nó có cái độ cao so le nhau. Rồi chúng ta sẽ nẹp cái lá nó vào đây. Đó, các bạn cho lá so lê hay lá băng gì cũng được, tại vì cái phần hoa bồ công anh này nó có nhiều lá ở dưới gốc lắm. Đó, các bạn sẽ cho ra 2 cái nách lá như vậy. Rồi khi đưa cái phần lá đây, cái phần lá và cái phần hoa vào thì các bạn sẽ lưu ý là quấn chặt ở cái vị trí này cho mình nha. Đó, quấn chặt và siết lại để hai cái phần tiếp xúc này nó nằm sát với nhau mà nó không có bị gồ cái phần len mình quấn lên. Đó, rồi thì các bạn sẽ quấn hết cái thân kẽm này rồi là chúng ta đã hoàn thành xong một cái phần bông hoa bồ công anh rất là xinh. Rồi quấn hết kẽm cho mình nha. Rồi đến cái đoạn kẽm cuối cùng thì các bạn sẽ cho mình một ít keo nến vào đây. Đó, để chúng ta chốt len là cái phần len này nó không có bị bung nữa. Rồi chốt len xong là các bạn dùng tay các bạn sẽ miết cái đoạn keo đó đi để cái phần keo này nó không có bị gồ ở cái góc cuối nha các bạn. Đó, rất là xinh xắn. Thì các bạn sẽ thực hiện cho mình nhiều cái nhánh hoa bồ công anh này nữa để chúng ta trang trí lên một cái chậu cho nó đẹp. Đó, rất là xinh các bạn. Đơn giản nhưng mà nhìn cái nó có một cái sức hút rất là mãnh liệt đối với cái hoa bồ công anh này. Rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong cái mẫu hoa xinh xắn bé bé cưng cưng rồi. Các bạn thấy video này hay nhớ cho Liễu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì Liễu sẽ hướng dẫn kỹ hơn để các bạn hoàn thành cái mẫu hoa xinh xắn đáng yêu này. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.